Rồi, phòng thủ khu vực 2 trên 3 dưới. Đó, đúng như cái tên gọi của nó thì chúng ta sẽ sắp xếp đội hình là có 2 người bên trên với 3 người ở bên dưới. Và các bạn quan sát kỹ rằng là cái chiến thuật này ấy, nó sẽ tập trung rất là nhiều, tập trung rất là mạnh ở trong khu vực hình chữ nhật ngay dưới bảng rổ. Đây, khu vực này. Khu vực này là khu vực rất là nguy hiểm với rổ của đội nhà, bởi vì nó là cái cự ly dứt điểm rất là tốt, rất là lý tưởng, rất là thuận lợi. Và đặc biệt là khi va chạm ở trong cái khu vực này ấy, thì cái lợi thế dành cho người tấn công là vô cùng lớn. Vì vậy chiến thuật này tập trung phòng thủ ở đây vô cùng chặt chẽ. Cái mục tiêu của cái chiến thuật phòng thủ khu vực này ấy, nó bao gồm 2 cái mục tiêu lớn và là 2 mục tiêu quan trọng nhất. Mục tiêu thứ nhất là ép đối phương phải thực hiện những cú ném rổ ở cự ly càng xa càng tốt và trong tư thế càng khó càng tốt. Đấy là mục tiêu thứ nhất. Mục tiêu thứ hai là phải tranh cướp được 100% những cú ném mà bật bảng và tuyệt đối không được để cho đối phương được đột phá vào bên trong dứt điểm gần rổ. Đấy là mục tiêu thứ hai. Và bây giờ mình sẽ đi vào cái cách vận hành của chiến thuật này một cách hết sức là cơ bản để cho các bạn có thể hình dung được. Các bạn quan sát, vận động viên đối phương dẫn bóng áp sát khu vực vạch 3 điểm của chúng ta. Thì ngay lập tức vận động viên số 1 của đội phòng thủ sẽ tiến lên để áp sát, uy hiếp không cho vận động viên đối phương có khoảng trống để dễ dàng thực hiện ý đồ của riêng mình. Như thế này. Lúc này thì các vận động viên còn lại chúng ta sẽ di chuyển dựa trên nguyên tắc là bù lấp ở bên và ở phía sau của vận động viên phía trước để ngăn chặn cái sự tấn công, cái sự đột phá và cái sự triển khai lối chơi của đối phương. Đó, các bạn thấy chưa? Như vậy là lúc nào cũng thế, ở cái khu vực mà có quả bóng ấy là chúng ta sẽ cố gắng tập trung rất đông, tập trung đầy đủ quân số để tăng cái áp lực, hạn chế cái khoảng trống và làm cho đối phương, ép cho đối phương sẽ phải luân chuyển quả bóng ở bên ngoài. Bây giờ vận động viên đối phương quyết định chuyền bóng sang cánh khi mà thấy đồng đội đang thoáng. Vậy thì bây giờ vận động viên số 2 sẽ là vận động viên di chuyển ra ngay lập tức để làm cái công việc là áp sát và uy hiếp ngay lập tức. Rồi, tương tự như vậy các vị trí còn lại các bạn nhìn nhé, cách di chuyển rất đơn giản. Đó, luôn bù ở phía sau và ở bên. Nhớ nhé, bù ở phía sau và ở bên. Vận động viên đối phương tiếp tục chuyền bóng xuống phía dưới bởi vì quan sát thấy đồng đội của họ đang rất thoáng ở đây. Không sao cả, vận động viên số 3 của đội phòng thủ ngay lập tức di chuyển ra. Và các vị trí còn lại chúng ta vẫn làm cái công việc rất là đơn giản là bù lấp và di chuyển theo. Đó, các bạn thấy chưa? Trong một cái khoảng không gian rất là chật hẹp nhưng mà cái quân số của đội phòng thủ được tập trung rất là đông. Như vậy là cái áp lực gây ra là vô cùng lớn, đặc biệt là ở cái tình huống này khi mà bóng lại đang ở dưới đáy nữa. Bây giờ có một cái câu hỏi rất là điển hình, đó là nếu như vận động viên đối phương người ta quyết định chuyền vượt tuyến thì sao? Bởi vì là số đông của đội hình chúng ta đã lệch sang một bên rồi và tập trung một khu vực cố định bên này rồi. Câu trả lời là điều đó là điều sẽ không thể nào tránh được, nhưng chúng ta vẫn có triển vọng để có thể cản phá. Các bạn quan sát trong tình huống này thì vận động viên đối phương nếu như có thể chuyền được vượt tuyến thì người ta sẽ có rất nhiều sự lựa chọn. Ví dụ 1 này, 2, 3. Thế thì bây giờ xử lý như thế nào? Trên thực tế, ở trong một không gian chật hẹp và dưới áp lực của đối phương tập trung ở số đông như thế này thì việc chuyền vượt tuyến là một yêu cầu vô cùng khó khăn và không hề dễ để thực hiện một chút nào. Nếu có thì đó thường là những cái vận động viên mà có cái sự dày dặn trong thi đấu, tức là có kinh nghiệm rất là tốt, hoặc là cái hệ thống của người ta đã được chuẩn bị sẵn để đối phó với cái tình huống phòng thủ như thế này rồi. Và cuối cùng là cái tâm lý nữa. Cái tâm lý ở trên sân khi mà bị đối phương dồn ép với số đông là vô cùng khủng khiếp, thế cho nên cái việc chuyền vượt tuyến là yêu cầu hết sức khó khăn. Tuy nhiên nó vẫn sẽ xảy ra. Vậy thì nó xảy ra thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Các bạn quan sát, chuyền vượt tuyến là một đường chuyền dài, do đó bóng sẽ đi lên trên cao và bắt đầu rơi dần xuống. Như vậy chúng ta sẽ có rất nhiều thời gian và có triển vọng để có thể cắt được bóng. Nếu như đối phương chuyền vượt tuyến thành công thì đội hình số 4 lập tức rút về này, và các vị trí còn lại chúng ta vẫn di chuyển đúng như cái yêu cầu của cái chiến thuật này. Bây giờ cầu thủ đối phương đương nhiên là người ta sẽ không thể nào mà đứng im một chỗ để quan sát cái tình huống bóng đi lại một cách khó khăn như vậy, mà người ta sẽ di chuyển. Cầu thủ ban đầu di chuyển xuống bên để nhận bóng,
Rồi, vậy thì bây giờ cầu thủ số 5 sẽ lập tức di chuyển ra để áp sát. Các vị trí còn lại chúng ta cũng di chuyển bù vào. Các bạn thấy chưa? Lúc nào chúng ta cũng có số đông để có thể phong tỏa quả bóng và cố gắng làm cho vận động viên đối phương rất khó khăn trong việc là đột phá cũng như là tổ chức. Tiếp tục này, cầu thủ tấn công của đối phương siết vào khu vực hình chữ nhật của chúng ta nhận bóng. Đây là một vị trí rất là nhạy cảm, mà nếu như mà họ nhận được bóng ấy, thì sẽ thực sự là một cái tình huống mà gây rất nhiều khó khăn cho đội phòng thủ. Rồi, không sao cả, nếu như chúng ta nhanh và chúng ta khẩn trương và tuân thủ đúng cái nguyên tắc của việc phòng thủ khu vực, phòng thủ liên phòng như thế này, và chúng ta bù đắp cho nhau thì tình huống nó sẽ trở nên đơn giản rất là nhiều. Các bạn thấy chưa? Nguyên một cái khu vực bé xíu nữa thôi với một quả bóng mà lúc nào đội của chúng ta cũng có thể tập trung với số rất là đông và gây khó khăn rất lớn cho đối phương trong việc là dứt điểm.